Số lượng ví Cardano tăng hơn 1.200% so với cùng kỳ năm ngoái. Elon Musk đã giải thích lý do tại sao anh ấy ủng hộ Dogecoin trong cuộc tranh luận về Web3. Luật điện tử của Thổ Nhĩ Kỳ đã sẵn sàng trình Quốc hội. Dogecoin Foundation hợp tác với Vitalik Buterin xây dựng cơ chế staking cho Doge. Các bạn đang đến với Chuyển động Crypto 24 giờ. Sau đây là bản tin chi tiết. Số lượng ví Cardano ADA đã tăng hơn 1.200% so với cùng kỳ năm ngoái, từ 190.000 lên 2,5 triệu. Giá của tiền điện tử đã tăng 780% so với cùng kỳ, ngay cả sau khi giảm từ mức cao nhất mọi thời đại 3 đô la xuống còn 1,44 đô la tại thời điểm viết bài, cho thấy việc chấp nhận mạng lưới tiền điện tử đang tăng đều đặn, một phần nhờ vào việc triển khai các hợp đồng thông minh. Giám đốc điều hành của Cardano Foundation Frederick Regat đã xuất bản một bài đăng trên blog nhìn lại năm 2021 là một năm tăng trưởng đáng kinh ngạc đối với mạng lưới tiền điện tử. Theo Regat, năm 2021 là một năm mà giao thức Cardano tăng trưởng bền vững, đổi mới kỹ thuật, mở rộng cộng đồng và quan hệ đối tác đã giúp nó tiến lên phía trước. Giám đốc điều hành đã nhấn mạnh một số phát triển trên chuỗi cho thấy việc áp dụng đã tăng lên. Đáng chú ý, số lượng địa chỉ hoạt động trên mạng Cardano đã tăng gấp 4 lần từ tháng 10 đến tháng 11 khi hoạt động trên chuỗi tăng lên và phí giao dịch trên mạng giảm trung bình từ 0,45 đô la xuống 0,38 đô la. Regat nói thêm rằng hệ sinh thái Cardano đã chứng kiến tiện ích và việc áp dụng của nó phát triển một phần nhờ sự ra mắt thành công của Hard4 Alonso mang lại khả năng lập trình cho Cardano. Parity Technologies, các nhà phát triển đằng sau Polkadot và Energy Wave, một hệ thống điều hành xây dựng phi lợi nhuận cho lưới năng lượng khử carbon, đã công bố kế hoạch chung của họ để cho phép các doanh nghiệp trong lĩnh vực năng lượng vận hành các blockchain có chủ quyền, có thể tùy chỉnh hoặc hợp tác với những người tham gia thị trường năng lượng khác. Theo thông báo, các blockchain trong chuỗi chuyển tiếp consortium mới sẽ cho phép những người tham gia thị trường năng lượng web đáp ứng các yêu cầu quản trị cụ thể của họ và thử nghiệm các giải pháp kinh tế tiền điện tử mới thông qua hệ sinh thái Substrate, Polkadot và Kusama rộng lớn hơn. Tiến sĩ Gavin Hood, người sáng lập ra Polkadot và đồng sáng lập Ethereum, cho biết mối quan hệ hợp tác này là cơ hội tuyệt vời để giúp các nhà doanh nghiệp trong lĩnh vực năng lượng tiếp cận với một số công nghệ phi tập trung tiên tiến nhất trong sản xuất. Giám đốc điều hành Tesla và SpaceX Elon Musk đã giải thích lý do tại sao anh ấy ủng hộ Dogecoin khi cuộc tranh luận về Web3, Ethereum và sự phân quyền ngày càng gay gắt. Lời giải thích về Doge của Elon Musk đã đưa ra khi ông và người đồng sáng lập tạo ra Dogecoin Billy Markus tham gia một chủ đề Twitter về Web3 và Ethereum liên quan đến Jack Dorsey. Cựu giám đốc điều hành Twitter đã nêu lên những lo ngại trong tuần này về việc Web3 thuộc sở hữu của các nhà đầu tư mạo hiểm VC. Markus viết, mục tiêu của tôi là chế tạo những thứ kiếm tiền và vui chơi. Tôi đã quen với việc thành lập công ty và không thực sự thấy có bất kỳ ý nghĩa nào đối với nó. Bitcoin chỉ mang lại sức mạnh cho những người giàu. Musk trả lời, đó là lý do tại sao tôi là Doge chuyên nghiệp. Có thể hiểu Musk đang ám chỉ khả năng phi tập trung của Doge bởi nó được nắm giữ bởi một cộng đồng vô cùng rộng lớn. Trong cuộc trò chuyện tương tự, cựu giám đốc điều hành Twitter Jack Dorsey cũng khẳng định rằng ông không chống lại Ethereum. Ông nhấn mạnh, tôi không chống lại ETH, tôi là người chống tập trung thuộc sở hữu của VC và những lời nói dối do công ty kiểm soát. Theo một báo cáo của The National, những kẻ quảng bá lừa đảo tiền điện tử ở UAE sẽ phải đối mặt với 5 năm tù giam bắt đầu từ tháng 1. Họ cũng có thể bị phạt với số tiền lên tới 1 triệu dirham, tương đương với 272.261 đô la Mỹ. Động thái này nhằm thúc đẩy sự an toàn trực tuyến sau khi tiền điện tử trải qua sự tăng trưởng lớn trong năm nay, do đó trở thành điểm đến hấp dẫn cho những kẻ xấu đang muốn khai thác các nhà đầu tư bán lẻ. Theo giải thích của luật sư tiến sĩ Hassan El-Har, các biện pháp mới trừng phạt về việc quảng cáo tiền điện tử không có giấy phép. Luật cũng sẽ có áp dụng cho những quảng cáo của công ty giả mạo. Vào tháng 7, cảnh sát Abu Dhabi đã cảnh báo các nhà đầu tư không nên sa vào các trò chơi lừa đảo, làm giàu nhanh chóng liên quan đến tiền điện tử. Tổng giá trị bị khóa trong các ứng dụng phi tập trung được xây dựng trên hệ thống sinh thái Terra hiện đã vượt quá con số 20 tỷ đô la, khiến nó trở thành hệ sinh thái tài chính phi tập trung lớn thứ hai chỉ sau Ethereum, có tổng giá trị hơn 159 tỷ đô la bị khóa. Theo dữ liệu từ DeFi Llama, TVL trên Terra đã tăng 55% trong 7 ngày qua, đạt 21 tỷ đô la, trong khi tổng giá trị bị khóa trên Ethereum tăng 7% trong cùng thời gian. Số gia tăng của Terra chứng kiến nó vượt qua giá trị bị khóa trên chuỗi Binance Smart. Trong tuần trước, nó đã tăng 3,7% lên 17 tỷ đô la. Điều đáng chú ý là khi Ethereum có hàng trăm giao thức DeFi được triển khai trên đó và đang được theo dõi, Binance Smart Chain có 225, thì Terra chỉ có 13 DApp. Antor,
BNC dẫn đầu hệ sinh thái DeFi của Terra với tổng giá trị hơn 9 tỷ đô la bị khóa. Dữ liệu từ DeFi Digital cho thấy có thời điểm nó đạt trên 10 tỷ đô la Mỹ. Tại cuộc họp với các nhà kinh tế và lãnh đạo doanh nghiệp được tổ chức tại cung điện Dolmabahce, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan tiết lộ rằng một dự luật điều chỉnh tiền điện tử đã sẵn sàng. Luật tiền điện tử hiện được gửi đến các quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ vào tháng 7. Cựu Thứ trưởng Tài chính Shaki Ekangu, người đã bị Tổng thống sa thải vào hồi đầu tháng, nói với truyền thông địa phương rằng các quy định của Thổ Nhĩ Kỳ sẽ mô hình hóa các khuôn khổ được thực hiện ở Mỹ và các nước Tây Âu. Luật tiền điện tử sẽ xác định nhiều loại tài sản kỹ thuật số khác nhau và đưa ra các biện pháp bảo vệ nhà đầu tư. Trước đó, Ngân hàng Trung ương Thổ Nhĩ Kỳ đã công bố một sắc lệnh cấm sử dụng tiền điện tử làm phương tiện thanh toán vào tháng 4. Các hacker đang cố gắng tận dụng lợi ích cộng đồng khổng lồ của bộ phim ăn khách Spider-Man No Way Home để cấy các phần mềm độc hại vào trong các bản sao chép lậu và phát tán trên các trang web torrent. Thông tin dựa theo một báo cáo mới đây của công ty an ninh mạng Reason Labs, công ty Reason Labs đã phát hiện một file torrent độc hại có nguồn gốc từ một trang web torrent của Nga, đính kèm với phiên bản tự biên dịch của một chương trình mã nguồn mở phổ biến để khai thác tiền điện tử Monero. Phần mềm độc hại này sẽ không bị chú ý bởi nó được thiết lập các thuật toán loại trừ để tránh các lần quét của Microsoft Defender Antivirus. Mặc dù tương đối lành tính so với ransomware, nhưng việc khai thác tiền điện tử lén lút sẽ làm chậm máy tính của nạn nhân một cách đáng kể bằng cách đặt CPU của nó dưới áp lực mạnh. Người dùng có thể sẽ phải trả một cái giá đắt hơn nhiều cho việc cố gắng tải phim xuống so với việc thực sự đến rạp để xem một bộ phim. Dogecoin Foundation, một tổ chức phi lợi nhuận đứng sau tiền điện tử dựa trên meme Dogecoin, đang làm việc trên cơ chế staking với sự hợp tác của người đồng sáng lập Ethereum Vitalik Buterin. Quỹ vào thứ Năm đã phát hành Dogecoin Trail Map hay chó đi bộ mà Dogecoin Foundation cam kết khai thác, và họ tin rằng sẽ góp phần vào thành công của Dogecoin. Là một phần của lộ trình, Dogecoin Foundation đang làm việc với Buterin để xây dựng một đề xuất Doge duy nhất cho một phiên bản token cộng đồng của bằng chứng cổ phần POS. Một phiên bản như vậy sẽ cho phép tất cả người dùng Dogecoin staking Doge của họ và nhận thêm mã thông báo để hỗ trợ mạng, Dogecoin Foundation cho biết. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Nhà vô địch NBA 3 lần và danh hiệu MVP kép Stephen Curry đã ghi được con trỏ thứ 2974, phá vỡ kỷ lục của Hall of Famer Ray Allen. Để ăn mừng thành tích xuất sắc này, Curry đã quyết định tung ra đôi giày thể thao mà anh đã mang trong trận đấu phá kỷ lục dưới dạng NFT. Bộ sưu tập có tên là Genesis Curry Flow sẽ có 2974 NFT Genesis Curry Flow có sẵn để bán trên các nền tảng NFT, trong đó 200 NFT sẽ được tặng cho những người đã theo dõi Curry trong hành trình của anh ấy. Theo đại diện của hãng giày Under Armour, tất cả các loại giày NFT đều có thể được sử dụng trong 3 không gian Metaverse, Gala Games, Decentraland và The Sandbox. Các NFT của Curry đang giao dịch trên OpenSea với phí bảo hiểm rất lớn. Mạng blockchain công cộng Terra đã xác nhận một cuộc tấn công lừa đảo. The Mirror, kẻ tấn công đã phát động một cuộc thăm dò công khai trên trang web chính thức của Mirror. Kẻ lừa đảo đề xuất nâng cấp các quy tắc quản trị cộng đồng an toàn hơn trong trường hợp bị hack. Nếu tin tặc giành được đa số tích cực trong cuộc thăm dò, 25 triệu mã thông báo MIR trị giá 24,1 triệu đô la tại thời điểm viết bài sẽ được gửi đến địa chỉ của tin tặc. Doanh nhân tiền kỹ thuật số Jihan Hu tin rằng không gian tiền điện tử và blockchain sẽ phát triển lên hàng chục nghìn tỷ đô la trong giá trị. Trong một cuộc phỏng vấn với Forbes châu Á, Hu giải thích nhiều người trong số những người dùng mới này sẽ ở lại thị trường tiền điện tử mãi mãi, vì vậy họ sẽ cần phải các sản phẩm tiên tiến và tinh vi để quản lý tài sản mà họ tích lũy được trong tài sản tiền điện tử. Giá Bitcoin đã giảm khá nhiều từ mức cao nhất mọi thời đại 69.000 đô la Mỹ, nhưng nó vẫn giúp nhiều nhà đầu tư có lời. Dữ liệu từ Into the Block cho thấy, mặc dù giá giảm trong tháng qua, nhưng 74% những người nắm giữ Bitcoin vẫn đang có lợi nhuận. Tuy nhiên, 18% nhà đầu tư thua lỗ từ các khoản đầu tư của họ. Với mức giá hiện tại, những nhà đầu tư này đã mua Bitcoin của họ ở mức khoảng 52.000 đô la Mỹ và cao hơn. Thị trường tiền số chiều nay đã có bước thụt lùi nhẹ sau khi phục hồi mạnh vào ngày hôm qua. Vốn hóa toàn cầu lúc 17 giờ là 2,5 nghìn tỷ đô la, giảm 0,5% so với 24 giờ trước. Bitcoin đang giao dịch tại 50.989 đô la, điều chỉnh gần 1%. Ethereum trao đổi ở mức 4.064 đô la, giảm 1,3%. Binance Coin là 547 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn đơn vị tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã đồng hành cùng chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những bản tin tiếp theo.